Ai làm chủ được Cam Ranh, người ấy sẽ làm chủ được Biển Đông. Vậy Cam Ranh là gì? Cam Ranh theo tiếng địa phương thì cam có nghĩa là dồn vào một chỗ, một đống hoặc là tập trung lại, còn gọi là bến. Ranh có nghĩa là tàu, thuyền, đò. Hiểu đơn giản, Cam Ranh có nghĩa là nơi tập trung tàu, thuyền. Sau này thì từ tiếng địa phương mới phiên âm sang tiếng Việt thành Cam Ranh. Nằm ở tọa độ 12,10 độ Vĩ Bắc và 11 độ Kinh Đông, Cam Ranh thuộc tỉnh Khánh Hòa. Vịnh Cam Ranh giữ vị trí địa lý then chốt trên những tuyến hàng hải quốc tế nối Singapore, Hồng Kông, Thượng Hải và Yokohama. Với vị thế tự nhiên độc đáo, vịnh rộng từ 8 đến 10 km, dài 12 cho đến 13 km, sâu từ 18 cho đến 32 m, diện tích hơn 60 km vuông, cách các tuyến hàng hải quốc tế chỉ 1 giờ tàu chạy. Vịnh còn có 2 nhánh núi bao bọc, các đảo chắn gió ngoài cửa vịnh, tạo điều kiện lý tưởng cho tàu thuyền neo đậu, kể cả những con tàu 100.000 tấn. Cam Ranh sở hữu điều kiện thủy văn và địa chất thuận lợi, thủy triều đều, đáy vịnh bằng phẳng, chủ yếu là cát pha bùn chắc chắn. Nhiều nhà chiến lược gọi Cam Ranh là pháo đài tự nhiên lý tưởng, là tiền đồn bảo vệ Thái Bình Dương. Cửa vịnh hẹp, dễ phòng thủ mà lại khó tấn công, giúp khống chế khu vực Biển Đông. Với vị trí nằm ngay ngã tư của những tuyến hàng hải sầm uất bậc nhất trên thế giới. Đây là tuyến đường biển vận chuyển hơn 50% hàng hóa toàn cầu, từ dầu mỏ, khí đốt đến những container chất đầy hàng hóa. Cam Ranh chẳng khác gì một trạm dừng chân lý tưởng cho tàu thương mại và quân sự, nơi họ có thể nghỉ ngơi, tiếp nhiên liệu hoặc là sửa chữa trước khi tiếp tục hành trình. Hơn nữa, Cam Ranh cũng gần những quần đảo chiến lược của Việt Nam, trong đó có quần đảo Trường Sa, một khu vực nóng bỏng. Khoảng cách này đủ gần để tàu chiến hay máy bay từ Cam Ranh nhanh chóng tiếp cận Trường Sa, hỗ trợ tuần tra, cứu hộ và bảo vệ chủ quyền. Nhưng nó cũng đủ xa để Cam Ranh nằm ngoài tầm của các mối đe dọa trực tiếp như một pháo đài an toàn giữa lòng biển cả. Cam Ranh không chỉ là người gác cổng của Biển Đông mà còn là cầu nối giữa Thái Bình Dương và Ấn Độ Dương. Với vị trí có thể nhìn sang eo biển Malacca là yết hầu của thương mại hàng hải thế giới, Cam Ranh cho phép giám sát các dòng chảy hàng hóa và lực lượng quân sự qua lại giữa hai đại dương. Đi sâu hơn về mặt quân sự, Cam Ranh giống như một pháo đài giữa biển, cửa vịnh hẹp, chẳng khác gì một cánh cổng, dễ dàng được bảo vệ, tên lửa có thể phòng thủ hay hệ thống radar hiện đại cũng xuất hiện ở nơi này. Một cuộc tấn công từ biển vào Cam Ranh sẽ là cơn ác mộng cho bất kỳ kẻ thù nào, vì tàu địch phải vượt qua khu vực cổ chai dưới hỏa lực dày đặc. Hai nhánh núi bao quanh vịnh như một bức tường thành, che chắn trước những cuộc oanh tạc từ xa, trong khi những đảo ngoài cửa vịnh là những tiền đồn tự nhiên ngăn sóng gió với kẻ thù. Độ sâu từ 18 đến 32 mét của vịnh cũng là một lợi thế quân sự lớn. Tàu sân bay khổng lồ, tàu ngầm hạt nhân hay tàu khu trục hiện đại đều có thể tự do di chuyển và neo đậu. Đáy vịnh chắc chắn, bằng phẳng cho phép xây dựng những công trình quân sự như là cầu cảng, bãi sửa chữa tàu hay kho tàng mà không gặp nhiều khó khăn. Với lợi thế này, Cam Ranh không chỉ là nơi trú ẩn an toàn mà còn là căn cứ lý tưởng để triển khai các lực lượng phòng thủ. Ngày nay, Cam Ranh có thể đón những hạm đội hùng mạnh nhất. Trong lịch sử, hạm đội Mậy của Mỹ từng dùng Cam Ranh làm căn cứ cho tàu khu trục, tàu đổ bộ và tàu hậu cần. Liên Xô cũng từng triển khai những lực lượng mạnh nhất của mình đến Cam Ranh. Ngày nay, cảng vẫn đủ sức để tiếp nhận tàu sân bay, ví dụ như là USS Carl Vinson của Mỹ hay những tàu chiến lược hiện đại của Nga, của Nhật, vân vân và vân vân. Đây chính là con mắt nhìn ra Biển Đông. Radar về hệ thống trinh sát điện tử từ đây có thể quét sạch một vùng biển rộng hàng trăm hải lý, phát hiện tàu chiến, máy bay hay tàu ngầm đối phương. Trong lịch sử, Mỹ từng dùng Cam Ranh để chỉ huy những chiến dịch ngăn chặn sự tiếp tế của quân giải phóng. Liên Xô cũng từng triển khai trung tâm trinh sát điện tử để theo dõi Mỹ và đồng minh ở Tây Thái Bình Dương. Vịnh này cũng là bệ phóng để triển khai lực lượng đến những điểm nóng, từ eo biển Malacca cho đến những vùng biển khác. Với Cam Ranh, một lực lượng hải quân có thể kiểm soát những điểm nghẽn chiến lược ảnh hưởng đến cán cân quyền lực trong khu vực. Không phải ngẫu nhiên mà tạp chí Processing của Hải quân Mỹ viết, ai làm chủ Cam Ranh sẽ làm chủ được cuộc chơi ở Đông Nam Á và Biển Đông. Chính bởi vậy, Cam Ranh không chỉ quan trọng với Việt Nam mà còn nhận được sự quan tâm, sự chú ý của nhiều nước. Từ lâu, Cam Ranh đã được những cường quốc quân sự chú ý. Năm 1905, hạm đội Nga Hoàng đã ghé vịnh để tiếp nhiên liệu. Năm 1911, Pháp đã xây dựng quân cảng. Đến năm 1939, biến Cam Ranh trở thành căn cứ hải quân rất lớn. Nhật lại chiếm vịnh vào năm 1942, xây sân bay làm bàn đạp tấn công Malaysia và các thuộc địa của Anh cũng như Mỹ. Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ, Mỹ đã biến Cam Ranh trở thành căn cứ liên hợp hải lục không quân lớn nhất Đông Nam Á từ năm 1965.
Chi tiết như thế nào thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu ở phần sau. Sau năm 1975, Liên Xô đã thuê Cam Ranh làm căn cứ hậu cần cho hạm đội Thái Bình Dương. Liên Xô đã xây cầu tàu, kho dầu, sân bay, trung tâm chính sách điện tử, triển khai tàu ngầm hạt nhân, tàu tuần dương, tàu khu trục. Cao điểm là năm 1986, 6.000 quân nhân Liên Xô đã đồn trú. Cam Ranh trở thành căn cứ hải quân lớn nhất của Liên Xô ở nước ngoài, đối trọng với căn cứ Subic của Mỹ. Năm 2002, Nga rút khỏi Cam Ranh, kết thúc sự hiện diện quân sự nước ngoài. Việt Nam tuyên bố không cho bất kỳ quốc gia nào dùng Cam Ranh làm căn cứ quân sự, tập trung khai thác vì mục tiêu phát triển và bảo vệ Tổ quốc. Nói về sự hiện diện của Mỹ tại Cam Ranh thì Mỹ đã xây dựng rất nhiều những công trình tại đây và cũng có rất nhiều những sự kiện tại đây. Sau sự kiện Vịnh Bắc Bộ năm 1964 do Mỹ dựng ra, chính quyền Việt Nam Cộng Hòa đã cho phép Mỹ sử dụng Cam Ranh làm căn cứ quân sự. Quyết định này nằm trong chiến lược của Mỹ nhằm tăng cường hiện diện quân sự tại Việt Nam để đối phó với quân giải phóng và đánh phá miền Bắc. Từ năm 1965, Mỹ bắt đầu đầu tư mạnh mẽ vào Cam Ranh, biến nơi này trở thành trung tâm chỉ huy, hậu cần và tác chiến quan trọng. Trong vòng gần một thập kỷ, Mỹ đã chi khoảng 300 triệu đô la Mỹ, một con số khổng lồ thời bấy giờ, để xây dựng hạ tầng và vận hành căn cứ Cam Ranh. Mỹ đã triển khai một kế hoạch xây dựng quy mô lớn, biến Cam Ranh trở thành căn cứ liên hợp hải lục không quân hiện đại, phục vụ cả tác chiến và hậu cần. Các công trình chính có thể kể ra, ví dụ như là các căn cứ không quân, với một sân bay chính với hai đường băng dài hơn 3.000 m, đủ sức tiếp nhận những loại máy bay hiện đại, bao gồm cả máy bay ném bom chiến lược B-52, máy bay chiến đấu F-4 Phantom và máy bay vận tải C-130. Một sân bay phụ dành riêng cho trực thăng, hỗ trợ các chiến dịch cơ động nhanh. Kho chứa máy bay ở trong lòng núi được thiết kế để bảo vệ phi cơ trước những cuộc tấn công tiềm tàng. Hệ thống radar tối tân để giám sát không phận và phối hợp các phi vụ oanh tạc. Về căn cứ cảng, thì cảng nước sâu với các bến tàu hiện đại có khả năng tiếp nhận các tàu khu trục, tàu đổ bộ và tàu hậu cần của hạm đội 7 cũng được xây dựng. Cam Ranh là điểm sửa chữa tàu chiến và cung cấp đạn dược cho các chiến dịch của Hải quân Mỹ. Hệ thống kho nhiên liệu lớn đảm bảo cung cấp dầu cho tàu chiến và máy bay. Đặc biệt, Mỹ sử dụng cá heo được huấn luyện để tuần tra và bảo vệ cảng, ngăn chặn những cuộc tấn công dưới nước. Đây là một sáng kiến lần đầu tiên được áp dụng. Bên cạnh đó, hệ thống đường xá với chiều dài tổng cộng 260 km cũng được xây dựng để kết nối các khu vực trong căn cứ, từ sân bay, cảng đến khu vực sinh hoạt và kho tàng, kho đạn dược và xưởng đại tu xe tăng, hỗ trợ những chiến dịch ở trên bộ. Hệ thống thông tin liên lạc hiện đại cũng được sử dụng cáp ngầm xuyên biển để kết nối Cam Ranh với các căn cứ Mỹ tại Thái Lan và Philippines, đảm bảo liên lạc an toàn và liên tục. Ngoài ra, hệ thống tên lửa phòng không và pháo trận địa cũng được sử dụng để bảo vệ căn cứ trước các cuộc tấn công. Doanh trại, bệnh viện dã chiến và các khu sinh hoạt cho binh sĩ với những tiện nghi như là câu lạc bộ, khu giải trí và nhà ăn cũng được xây dựng. Hệ thống kho tàng hậu cần hoàn chỉnh, lưu trữ lương thực, trang thiết bị và vật tư cần thiết cho chiến tranh. Cam Ranh chính là nơi tập hợp những lực lượng lớn. Đỉnh điểm vào năm 1968, căn cứ có 30.000 quân, bao gồm 20.000 lính Mỹ và 10.000 quân từ các nước đồng minh như là Hàn Quốc, Úc và Thái Lan. Số lượng binh sĩ này cùng với khối lượng khí tài khổng lồ biến Cam Ranh trở thành trái tim của chiến lược quân sự Mỹ tại Đông Nam Á. Ngoài ra, Cam Ranh còn là bàn đạp để Mỹ thực hiện những chiến dịch đánh phá miền Bắc. Với vị trí gần tuyến hàng hải quốc tế, Cam Ranh cũng giúp Mỹ khống chế các hoạt động hải quân ở Tây Thái Bình Dương, đối trọng với những cường quốc như là Liên Xô vào thời điểm bấy giờ. Và trong lịch sử, có một Tổng thống Mỹ từng đến thăm Cam Ranh. Năm 1966, Tổng thống Johnson đã đến thăm Cam Ranh, đánh dấu chuyến thăm đầu tiên của một Tổng thống Mỹ đến miền Nam Việt Nam. Chuyến thăm nhằm động viên tinh thần binh sĩ Mỹ và khẳng định cam kết của Mỹ trong cuộc chiến. Johnson đã thị sát căn cứ, gặp gỡ các chỉ huy quân sự và phát biểu trước hàng ngàn binh sĩ, nhấn mạnh tầm quan trọng của Cam Ranh như lá chắn Thái Bình Dương. Sự kiện này không chỉ có ý nghĩa chính trị mà còn làm nổi bật vai trò chiến lược của Cam Ranh trong kế hoạch toàn cầu của Mỹ lúc bấy giờ. Một năm sau, năm 1967, chính quyền Việt Nam Cộng Hòa đã ký hiệp định nhượng Cam Ranh cho Mỹ trong vòng 99 năm, trao toàn quyền sử dụng một khu vực rộng 260 km2, bao gồm cả vịnh và bán đảo Cam Ranh. Hiệp định này biến Cam Ranh trở thành căn cứ hải quân lớn nhất Đông Nam Á, vượt qua các căn cứ của Mỹ tại Philippines và thậm chí là vượt qua một số căn cứ tại Nhật Bản về quy mô và tầm quan trọng. Tuy nhiên, đến năm 1972, khi Mỹ bắt đầu rút theo Hiệp định Paris, Cam Ranh đã dần mất vai trò trung tâm. Các lực lượng Mỹ đã chuyển giao căn cứ cho quân đội Việt Nam Cộng Hòa. Và đến năm 1975, khi đất nước hoàn toàn thống nhất, Cam Ranh được tiếp quản bởi lực lượng của ta,
khép lại giai đoạn hiện diện của Mỹ. Trong thời bình, Việt Nam tuyên bố Việt Nam sẽ tự xây trung tâm cảng dịch vụ tổng hợp tại Cam Ranh, phục vụ Hải quân Việt Nam và cung cấp dịch vụ cho tàu hải quân các nước theo cơ chế thị trường. Quyết định này thể hiện chính sách 3-0 của Việt Nam, không liên minh quân sự, không căn cứ nước ngoài, không dùng nước này chống lại nước kia. Việc mở cửa Cam Ranh cho tàu quốc tế khẳng định chủ quyền, thúc đẩy đa phương hóa quan hệ, đảm bảo tự do hàng hải trên Biển Đông. Khi đi vào hoạt động, Trung tâm Cảng Dịch vụ Cam Ranh cung cấp nhiên liệu, bảo dưỡng, sửa chữa, nghỉ ngơi cho các thủy thủ đoàn. Doanh thu từ dịch vụ sẽ giúp bù chi phí, tạo cơ hội tiếp cận công nghệ đóng tàu hiện đại và tối ưu hóa tiềm năng. Cam Ranh sẽ trở thành một trong những cảng dịch vụ hàng đầu trong khu vực, góp phần vào quốc phòng, an ninh và phát triển kinh tế, xã hội. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.